Loại quả dại quý hơn vàng được thế giới săn lùng mà mọc đầy ở Việt Nam. Nông nghiệp 4 xin chào các bạn. Bạn đã bao giờ trả tiền triệu cho một loại hoa quả nào đó chưa? Nó đắt tới mức mà chúng ta mua về chỉ để lồng kính mà ngắm chứ cũng chẳng nỡ ăn. Nho bạc triệu, dưa hấu siêu mắc hay xoài ruby quý như hồng ngọc cũng đã quá quen rồi. Nhưng các bạn có biết còn tồn tại nhiều loại quả lạ kỳ dù chỉ mọc dại ven đường, rất phổ biến ở Việt Nam nhưng trên thế giới lại là hàng hiếm, trở thành thứ được săn lùng, có giá đắt như vàng hay không? Trước khi đi khám phá loại quả đó rốt cuộc là gì, mình có một câu đố đuổi hình bắt chữ nho nhỏ dành cho các bạn đây. Hãy nhìn hình ảnh trên màn hình và đoán xem tên của loại quả này là gì. Bình luận bên dưới cho mình biết nhé. Các bạn tò mò lắm rồi đúng không nào? Không chần chừ gì nữa, hãy cùng mình đi tìm hiểu thực hư về loại quả dại quý hơn vàng được thế giới săn lùng ngay sau đây. Loại quả mà các bạn vừa thấy trên video chính là quả tầm bóp, hay còn gọi là thù lù, lồng đèn hay anh đào đất, thường hay mọc hoang khắp nơi trên các bờ ruộng, bãi cỏ, đất hoang hay ven đường làng quê. Vốn là một loại cây dại mọc lan ở khắp các ruộng lúa ở nông thôn Việt Nam, nhưng vì giờ đây người tiêu dùng yêu thích các loại rau, trái cây sạch và lành tính nên tầm bóp đang đứng đầu trong danh sách các loại rau nhà giàu được các bà nội trợ săn lùng. Không chỉ rau tầm bóp, quả tầm bóp cũng ghi những thành tích đáng nể trên đường đua nông sản quốc tế. Nếu ở Việt Nam, những loại quả như tầm bóp, trái bần, me, chanh leo đều là những loại thực phẩm giá rẻ, được trồng đại trà và được thu hoạch với số lượng lớn, thậm chí mọc hoang đầy ở các khu vườn, ven đường và được xem như loại quả dại, nhưng khi được xuất ngoại, chúng lại có giá gây choáng váng. Tầm bóp ở Việt Nam có rất nhiều, tuy nhiên ít được sử dụng dù có một số dược tính tốt. Rau tầm bóp là một loại cây dại, mọc nhiều ở bờ ruộng, đất trống ven đường, ven rừng, chủ yếu ở vùng nông thôn. Nếu quả tầm bóp ở Việt Nam chỉ cần ra bờ ruộng, ven sông thôi là có thể hái cả nắm mang về mà không tốn tiền mua, thì ở Nhật Bản đây là một thứ quả siêu đắt. Rau tầm bóp là một loài cây dại, mọc nhiều ở bờ ruộng, đất trống ven đường, ven rừng, chủ yếu ở vùng nông thôn. Gần đây, giới văn phòng thích săn trái cây độc lạ xôn xao về loại quả có tên Golden Berry, tên tiếng Việt chính là tầm bóp, có giá bán lên đến gần 400.000 đồng 1 kg. Sau khi mua dùng thử, nhiều người xuất thân từ nông thôn nhận ra quả này khá giống với quả tầm bóp xưa, thường mọc dại bờ rào nhưng kích thước lớn hơn, gấp 2 đến 3 lần và có hương vị dễ ăn hơn. Loại quả đắt đỏ này là tầm bóp có xuất xứ từ Nam Mỹ các bạn ạ. Được biết người ta đã thuần hóa từ cây hoang dại thành cây trồng nông nghiệp vào thế kỷ thứ 18. Đến nay tầm bóp đã được phổ biến ở khắp các quốc gia trên thế giới. Giá trị nhất của cây tầm bóp là quả tầm bóp. Quả có hình tròn nhỏ như quả cà, bên ngoài được bao bọc một lớp vỏ bọc mỏng, giống hình lồng đèn, nên ở một vài nơi tầm bóp còn được gọi là cây đèn lồng hay thù lù cạnh. Quả tầm bóp thuộc dòng quả mọng, có hình tròn hoặc bầu dục, một lớp vỏ mỏng như giấy bao quanh quả hết sức đặc biệt, tạo nên nét đặc biệt chỉ giống loài này mới có. Khi bóp quả tầm bóp, vỏ bọc của quả bị thủng sẽ phát ra tiếng bốp nghe rất vui tai. Trái tầm bóp tròn, lớp da bóng, khi chín màu vàng đẹp mắt. Mỗi quả còn có một lớp áo mỏng căng phồng bên ngoài. Khi chín thì lớp vỏ này bung ra, trái ở trong có màu vàng cam rực rỡ. Mùi hương của quả tầm bóp Nam Mỹ là sự pha trộn độc đáo giữa mùi hương của dâu, nho, cam, chanh dây, táo, dứa và kiwi. Vị là sự hòa quyện giữa vị chua thanh tao và ngọt nhẹ đặc trưng. Khi được hỏi, những người bán hàng online đang phân phối trái tầm bóp cho rằng tầm bóp giống Nam Mỹ rất giàu vitamin. Riêng về vitamin A trên cùng một trọng lượng, nó có thể cao gấp 10 lần quả cherry và gấp 60 lần quả dâu. Trái này có chứa chất chống oxy hóa nên nhiều người thích ăn. Quả cũng to và ngọt hơn nên mới có giá bán cao như vậy. Cây tầm bóp có cái tên dân dã nhưng giá trị không tầm thường. Tất cả các bộ phận của cây tầm bóp đều có thể dùng được, bao gồm rễ, thân, lá và quả. Trên các trang mạng xã hội, khi quả tầm bóp được lan truyền thông tin có mức giá cao ngất ngưởng, nhiều người nhớ lại loại quả trong tuổi thơ của mình. Cây mọc hoang dại đầy vườn, không cần chăm sóc cũng cứ thế tốt tươi. Ở quê, khi trẻ con bị ngứa, nổi mề đay, mụn nhọt thì ông bà còn cắt cả cây tầm bóp cho vào nồi nấu nước tắm, rất mát. Ở châu Phi, họ ăn lá cây được nấu chín hoặc dùng như một tấm băng để băng các vết thương bị nhiễm trùng. Nhiều nghiên cứu khoa học đã chứng minh thành phần vitamin A trong quả tầm bóp tươi có tác dụng cải thiện thị lực, tăng khả năng thích ứng với điều kiện ánh sáng tối của đôi mắt bạn. Tuy nhiên, cái gì nhiều quá cũng không tốt. Là một loại cây từ tự nhiên, lành tính, nhưng nếu sử dụng tầm bóp quá nhiều trong thời gian dài cũng không tốt cho sức khỏe, nên khi sử dụng bạn nên cân nhắc về lưu lượng nha. Thời gian trước ở Việt Nam ta, khi kinh tế nước ta còn vô cùng khó khăn, nạn đói hoành hành, rau tầm bóp được thu hái về để ăn tạm như một loại rau cứu đói. Giờ đây khi kinh tế đã khá hơn nhiều, người dân cũng có điều kiện để có thể mua các loại thực phẩm quý, đắt tiền hơn.
Tuy nhiên, vấn đề về vệ sinh an toàn thực phẩm đang là vấn đề nhức nhối cho người tiêu dùng. Họ lại quay sang ưa chuộng những loại rau lành tính như tầm bóp. Rau tầm bóp có thể chế biến thành nhiều món ăn và đều mang đến hương vị rất lạ, hơi đắng nhưng thanh và mát. Tầm bóp luộc, nấu, xào với thịt đều rất hấp dẫn. Trong các bữa tiệc chung vui gia đình, bạn bè, tầm bóp cũng xuất hiện cùng với món lẩu. Hương vị ngon khó cưỡng, rất lạ miệng mà bạn nên thử. Không dừng lại ở đó, cây tầm bóp còn là một vị thuốc quý được sử dụng rộng rãi trong y học cổ truyền. Tầm bóp không chỉ sạch mà còn rất tốt cho sức khỏe. Vì tính mát của rau nên rau có hiệu quả rất tốt cho việc chữa trị các bệnh dạ dày, giải nhiệt và trị mụn nhọt, giúp giải độc và thanh nhiệt cơ thể rất tốt, từ đó hỗ trợ quá trình điều trị nhiều loại bệnh vô cùng hiệu quả. Đó cũng là lý do vì sao ngày càng có nhiều người trẻ muốn mua trái cây tầm bóp về ăn, ép nước, chế biến thành các món ăn khác nhau như salad trộn, làm bánh. Người ta đã sáng tạo những món ăn vô cùng đặc sắc, thơm ngon, đa dạng từ loại quả vàng trong làng dinh dưỡng này. Chẳng hạn dùng quả tầm bóp tươi như một loại trái cây ăn tráng miệng, hoặc làm salad cùng với rau củ và các loại sốt đều vô cùng thơm ngon. Một ly nước ép từ quả tầm bóp tươi mang hương vị nguyên bản với sự chua ngọt hòa quyện luôn là sự lựa chọn hàng đầu cho những ngày hè nóng nực, cung cấp năng lượng cho một khởi đầu ngày mới. Sau một ngày dài áp lực với công việc và học tập, người châu Âu và châu Mỹ sẽ lựa chọn dùng quả tầm bóp tươi để nhúng với sô-cô-la hay dằm quả tầm bóp tươi với sữa chua, cung cấp thêm một chút ngọt ngào cho tâm trạng bộn bề của họ. Mình cũng ước một lần được thưởng thức vị ngon loại quả đặc biệt này xem sao. Dù rất hay thấy nhưng hơn 20 nồi bánh chưng rồi vẫn chưa được thử bao giờ các bạn ạ. Chắc chắn sẽ là một trải nghiệm thú vị lắm đây. Nhưng có lẽ mình cũng sẽ không phải chờ đợi lâu hơn nữa, bởi lẽ nhiều mô hình khởi nghiệp với cây tầm bóp đã ra đời ngay trên đất nước Việt Nam chúng ta với mức giá rẻ hơn nhập khẩu rất nhiều lần. Trái tầm bóp mọc hoang đầy vườn tược ở mỗi làng quê, mùa trái chín thì vàng ruộm như đèn lồng đã không xa lạ gì với tuổi thơ của nhiều người. Trái tầm bóp có vị rất ngon, lại rất tốt cho sức khỏe. Tại sao không thương mại hóa trái cây này, đúng không nào? Nhưng nâng tầm giá trị của tầm bóp và chọn khởi nghiệp với nó thì lại là một câu chuyện khác. Còn rất nhiều thách thức phía trước, nhưng mình tin rằng trong một tương lai không xa, loại quả giàu giá trị này sẽ còn phát triển và phổ biến rộng rãi hơn nữa. Nhiều bạn muốn trồng cây tầm bóp và băn khoăn rằng nếu mua trái tầm bóp ở siêu thị về ăn rồi bỏ hạt ra chậu thì có thể trồng được cây ở nhà để có trái ăn được không? Thì câu trả lời là hoàn toàn được các bạn nhé. Cây tầm bóp mọc hoang dại khắp nơi chính bởi sự hấp thụ ánh nắng mặt trời cực tốt và nhu cầu sống của cây phù hợp với khí hậu ấm áp. Trong giai đoạn đầu cần tưới nước nhẹ nhàng, đủ ẩm bề mặt đất. Khi cây đủ lớn có thể trồng ra vườn hoặc chậu lớn để giúp chúng phát triển một cách tự nhiên. Tuy nhiên, để cây ra hoa, đậu quả, thu hoạch quả được như ý muốn còn tùy thuộc vào rất nhiều yếu tố khác nữa. Nhưng tại các nông trại trồng tầm bóp quy mô lớn để xuất khẩu, người ta vẫn rất đề cao sự phát triển tự nhiên của cây để giữ chất dinh dưỡng. Sau hôm nay, các bạn hãy thử tự tay trồng một cây tầm bóp tại nhà mình xem sao. Nhớ thành công thì hãy chia sẻ ngay bên dưới để mọi người cùng học hỏi kinh nghiệm nhé. Thật đáng ngạc nhiên bởi trên thế giới có những loại cây quả bình thường mà chúng ta không để ý đến. Thật ra chúng lại có giá trị rất bất ngờ. Khám phá những loại quả này khiến mình phải mắt tròn mắt dẹt các bạn ạ. Có các bạn thấy điều gì thú vị nhất ở cây tầm bóp? Bạn biết những loại cây quả thú vị nào nữa và đặc biệt hơn không? Hãy mạnh dạn bình luận ngay phía bên dưới các bạn nhé. Và nếu thích video dạng này, đừng ngại chia sẻ cảm nhận của các bạn để chúng mình có thêm động lực làm tiếp những video thú vị hơn nữa. Nông nghiệp 4 chấm xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn.